Xin chào các bạn. Rau câu dừa là món ăn phổ biến ở Việt Nam. Vào những ngày thời tiết oi ả, ăn một miếng rau câu dừa mát lạnh thì thật là sảng khoái. Hôm nay bánh mì mom sẽ giới thiệu cho bạn cách làm thạch rau câu dừa. Rất là thơm ngon nhưng mà cũng rất là đơn giản. Nguyên liệu chính thì gồm có 2 trái dừa và 1 rau câu dẻo. Có 2 cách chặt dừa. Cách đầu tiên là bạn chặt ở phần đuôi trái dừa để lấy cơm dừa, hoặc là mình dùng nguyên trái dừa để đổ rau câu. Trái dừa tươi mới thì nước càng trong nha các bạn. Nếu là dừa cũ thì nước dừa nó hơi ngả màu vàng. Thường dừa ship từ Việt Nam và Thái Lan qua Canada, siêu thị họ để trong ngăn mát và bán dần. Dừa có thể để lâu tới hơn 1 tháng, cho nên nếu mà bạn mua phải dừa cũ thì không sao, mùi vị vẫn ngon, chỉ là màu nước nó sẽ không được trong thôi. Bạn nhớ là phải nếm thử xem là dừa có bị chua hay không rồi mới nấu nha. Dù là dừa mới hay là dừa cũ thì thỉnh thoảng vẫn có những trái bị hư và nước chua. Nếu mà cách chặt dừa đầu tiên hơi khó, bạn làm không quen thì bạn có thể sử dụng cách thứ hai, đó là chặt từ phần đỉnh của trái dừa. Phần đỉnh là phần đầu phẳng, còn phần đuôi là phần đầu nhọn. Mình cắt bớt phần vỏ đi cho đến khi mà lộ phần vỏ cứng. Các bạn có nhìn thấy phần vỏ trắng ở đây không? Đó là phần mềm nhất của vỏ dừa đó. Mầm dừa nó sẽ nhú lên từ đây. Sau khi mà phần vỏ trắng đã lộ ra thì mình dùng vật nhọn mình đâm vào, khuyết lỗ nhỏ để cho nước chảy ra. Và bạn nhớ cẩn thận ở bước này ha. Nếu mà mình dùng dao không quen thì mình có thể dùng những cái dụng cụ khác an toàn hơn. Ban đầu nước dừa chảy ra rất là chậm, cho nên sau khi mà nước dừa nhỏ được một lúc, bạn lật ngược trái dừa cho không khí lọt vào, rồi mình lật lại thì nước dừa nó chảy sẽ nhanh hơn. Mình dùng rây lọc để lọc đi những mảnh vỏ dừa còn sót. Sau khi chắc nước 2 trái dừa thì mình được gần 1 lít nước dừa. Để cho dễ tính lượng nước thì mình đong thêm nước lạnh vào cho đủ 1 lít. Phần cơm dừa mình nạo ra và gọt bỏ phần vỏ đen dính trên cơm dừa, rồi rửa qua nước cho sạch. Sau đó thì cắt hạt lựu. Nếu bạn nào mà không chặt được dừa và vẫn muốn bỏ cơm dừa vào thì có thể mua dừa bào riêng. Nhớ là mua dừa non nha, đừng mua cơm dừa già. Bạn nhìn đi, dừa non này nó sẽ mềm và mỏng hơn cơm dừa già. Ở bên này thì rau câu nó có 3 loại thông dụng, đó là rau câu giòn, agar, rau câu dẻo jelly và bột thạch gelatin. Để làm rau câu dừa thì mình nên dùng bột rau câu dẻo jelly, mua hiệu nào cũng được nha, nhưng mà mình thường hay dùng loại của Hải Long, bột nó dẻo ngon hơn. Đầu tiên thì bạn cho 200g đường vào, rồi cho bột rau câu vào trộn đều lên. Bước này giúp cho bột rau câu không bị vón cục khi cho nước vào. Bạn nào thích ăn ngọt thì mình cho thêm 30g đường tùy theo khẩu vị nhé. Dừa tươi ở bên này bán cũng không rẻ. Để tiết kiệm thì mình sẽ cho thêm 1,5 lít nước vào. Nước dừa nếu mà nấu lâu quá nó sẽ bị mất mùi dừa, cho nên mình sẽ nấu với nước lạnh trước. Khi nấu thì mình cho lửa vừa, thỉnh thoảng mình khuấy đều lên cho rau câu không bị dính ở đáy nồi. Nếu có bọt thì mình vớt bọt ra cho trong nước. Nước sôi thì mình cho cơm dừa vào. Cơm dừa sôi chín thì mình sẽ cho 1 lít nước dừa tươi vào. Tổng số lít nước mình dùng sẽ là 2,5 lít cho 10g bột jelly. Công thức mình nấu sẽ là rau câu hơi dẻo, miếng rau câu ăn tan trong miệng như kiểu ngoài quán vẫn hay bán đó. Đây là công thức mà mình chỉ cho bạn mình khi mà bạn ấy mở quán kem giải khát. Nếu mà bạn nào thích ăn rau câu đặc dẻo thì mình giảm đường nước lại ha. Giờ mình sẽ múc ra 500ml hỗn hợp đã nấu để cho nước cốt dừa vào. Mình dùng 200ml nước cốt dừa đậm đặc. Có nhiều cách để đổ rau câu dừa, bạn cứ tha hồ sáng tạo. Đầu tiên là mình tận dụng luôn trái dừa để đổ rau câu vào. Đợi lớp rau câu đông phần bề mặt thì mình sẽ đổ tiếp phần rau câu nước cốt dừa lên. Xong xuôi thì đậy nắp và cho vào tủ lạnh. Mình hay bọc thêm một lớp nhựa thực phẩm rồi đem đi biếu tặng bạn bè. Vào những dịp có tiệc tùng thì mình sẽ đổ vào ly
Để làm món tráng miệng và mỗi người một ly rau câu dừa. Phần cơm dừa hay nổi lên trên. Đợi đến khi mà phần rau câu dừa gần đông thì mình sẽ dùng muỗng khuấy đều để lớp cơm dừa nó sẽ nằm rải khắp ly. Đây bạn xem, phần cơm dừa nằm ở giữa ly như vậy sau khi khuấy. Khi mà bề mặt đã đông thì mình sẽ đổ tiếp lớp nước cốt dừa lên. Hoặc đơn giản là mình đổ theo từng lớp. Một lớp rau câu trong và một lớp rau câu nước cốt dừa. Cách làm này thì hơi mất thời gian vì phải đợi từng lớp đông rồi mới đổ lớp tiếp theo. Nếu rau câu trong nồi nguội thì bạn thỉnh thoảng bật lửa nhỏ để cho rau câu trong nồi tan ra. Còn cầu kỳ hơn thì bạn sẽ đổ khuôn. Bạn dùng khuôn hình hoa, hình trái tim hay hình ngôi sao tùy ý. Mình đổ nước cốt dừa trắng đục vào khuôn trước rồi cho vào tủ lạnh để đông. Dùng ly thủy tinh trong hoặc là ly nhựa trong, cho rau câu vào đáy ly. Bây giờ mình sẽ lọc khuôn hoa ra. Sau đó cho hoa vào trong ly. Lưu ý là khi mình đổ lớp rau câu tiếp theo thì mình đổ nhẹ nhàng xung quanh thành ly, vì rau câu dẻo rất là dễ tan, cho nên nếu mà bạn đổ trực tiếp thì phần chi tiết sẽ tan ra nhìn không đẹp. Và để ly rau câu dừa trông đẹp mắt thì bạn không nên cho phần cơm dừa vào nhé. Mình vừa giới thiệu xong món rau câu dừa. Đây là món ăn tráng miệng, ăn hoài không ngán mà lại giúp giải nhiệt cơ thể nữa chứ. Ngại gì mà không tự tay vào bếp để làm món thạch rau câu dừa vừa thơm ngon vừa tạo bất ngờ cho gia đình bạn bè. Bạn nào đã làm thử thì hãy để lại bình luận bên dưới nhé. Và đừng quên bấm nút like và theo dõi kênh của Bánh Mì Mom ở trên YouTube và Facebook nha. Xin chào và hẹn gặp lại.